những loài động vật có nguy cơ tuyệt chủng cao nhất. Chuột chủ voi Sumani, đôi bồi rùa biển, lười ấy bốn yêu, linh miêu y bề gì a, khỉ đột đuối, báo hoa mai, tê giác đen, hổ, gấu trúc khổng lồ, cá voi xanh. Các bạn thấy hay cho mình một like và đăng ký kênh nhé.